Tầm giá 2 triệu bọn sẽ build được bộ PC như thế nào? RTX 3050, combo Hot 511 và i5 đời 10 và ổ cứng NVMe XTC 512. Với 16GB có thể trang trải nghiệm ổn định. Khoảng những đứa 240 sẽ làm cho các PC của bọn trở nên ảo diệu hơn. Với combo train thì bên mình dùng nguồn IP600 Pro 550W. Cuối cùng là màn hình UNV 27 inch. Khi mua bộ PC train bọn sẽ được tặng thứ nhất lốt trục, tặng một lo led mini 2.0, trục có dây led và phím giỏ cơ. Giá chi tiết từng sản phẩm anh em vui lòng xem bên dưới. Anh em có nhu cầu build PC chuẩn vui lòng comment hàng inbox. Máy tính Đình Dũng đa dạng, chất lượng, uy tín, chính hãng.